Chú chó cỏ thông minh biết chơi cả piano khiến dân tình thán phục. Mới đây, một chú chó cỏ đã nổi dần dần khắp cõi mạng vì quá đáng yêu. Theo đó, em tên là Bo. Dù không có ngoại hình cao lớn vạm vỡ hay bộ lông dài mềm mượt như chó Tây, nhưng so với trí thông minh thì em chả kém cạnh bất kỳ giống chó nào. Chỉ cần chủ nói hay sai bảo gì, em đều răm rắp nghe lời. Hôm nay thứ hai hết tiền đi chợ con ơi. Không còn đồng bạc nào đi chợ hết chứ. Cô chú hỏi nhà mình có sổ đỏ không? Đem đi cầm kìa. Hả Bo, nhà mình có sổ đỏ không? Kiếm được đồng ba rồi, đem đi cầm coi. Cô chú hỏi con có sổ đỏ không? Ồ, cái này không phải sổ đỏ con ơi. Em ơi, nghe hết tiền đem đi sổ đỏ đi cầm. Cái này sổ chích ngừa. Sổ chích ngừa của con á, biết không? Rồi đem điện thoại ba trên bàn kìa, đem đi cầm đỡ đi. Em lên đây, chắc cầm được 300-400 gì nè, mua đồ ăn đỡ con ơi. Cứ như em có thể hiểu hết tất cả những câu chữ của chủ. Đặc biệt hơn, bé còn biết chơi đàn piano cực siêu. Dù chỉ là diễn cùng chủ, nhưng em cũng rất nhập tâm. Hai chân em để trên phím đàn, thi thoảng còn nhấc lên đổi phím, diễn vô cùng tròn vai. Cái đuôi còn ngoe nguẩy theo điệu nhạc trông rất phiêu. Dưới phần bình luận, cộng đồng mạng đều đồng loạt khen ngợi chú chó hiểu chuyện, thông minh. Nhìn yêu quá trời, cái mặt lúc nào cũng vui vẻ, cái đuôi lúc nào cũng ve vẩy, yêu em. Đâu còn tiền đồng bạc nào đó con. Còn lại hộp tủ rồi, cái bóp ba trong hộp tủ á. Có tiền không? Đem đây là ba kiếm còn 50 ngàn gì cũng đỡ. Đưa đây. Đưa con. À, giỏi quá. À, khổ con gái tôi không có tiền luôn. Ừ. Không có tiền là làm sao con? Hả Bo? Không có tiền làm sao? À, con đem cái giỏ lại, con đem cái giỏ lại. Lên xe đi chợ nè. Rồi đó, sáng đòi đi chợ gì đó cô chú. Sổ đỏ sổ gì nói với nó biết hết rồi. Cắt sổ đỏ không được với nó đâu. Nó lục kiếm được luôn á. Nhà thuê đâu có sổ đỏ. Các bạn đã xem, nếu thấy hay cho mình xin nút bấm like và đăng ký kênh nhé.